bạn thân mến, nhân kỷ niệm lần thứ 25 ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, Đài truyền hình Việt Nam xin giới thiệu với các bạn bộ phim tài liệu dài nhiều tập của các nhà làm phim tài liệu Mỹ nhan đề Việt Nam, Thiên lịch sử truyền hình. Đạo diễn chính là ông Stanley Cannell. Tuy còn nhiều hạn chế trong cách nhìn về chiến tranh Việt Nam, song dù sao đây cũng là sự ghi nhận từ phía Mỹ những âm mưu hành động và sự thất bại của họ trong cuộc chiến tranh Việt Nam vừa qua. Phim sẽ được phát trên VTV1 vào chương trình buổi tối. Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tập đầu của bộ phim. Tổng thống Eisenhower ngày 4 tháng 8 năm 1953. Vậy khi nào nước Mỹ mới đồng ý chi 400 triệu đô la để hỗ trợ chiến tranh? Chúng ta không biểu quyết cho một chương trình bỏ đi, mà biểu quyết cho một chương trình ít tốn kém nhất để ngăn ngừa điều tồi tệ nhất có thể xảy ra đối với an ninh của nước Mỹ. Tổng thống Kennedy ngày 2 tháng 9 năm 1963. Nếu chúng ta rút khỏi Việt Nam, Cộng sản sẽ kiểm soát Việt Nam và chẳng mấy chốc Thái Lan, Campuchia, Lào và Malaysia cũng sẽ về tay Cộng sản. Tổng thống Johnson ngày 2 tháng 8 năm 1965. Nếu quốc gia nhỏ bé này bại trận và không bảo vệ được độc lập thì các vị thử hỏi điều gì sẽ xảy ra với tất cả các quốc gia nhỏ bé khác. Tổng thống Nixon ngày 22 tháng 3 năm 1971. Nếu bây giờ chúng ta rút khỏi Việt Nam thì Cộng sản sẽ chiếm Nam Việt Nam, sau đó là Đông Nam Á, Thái Bình Dương, Trung Đông, châu Âu và toàn thế giới. Lúc đó, nước Mỹ sẽ phải trả giá, sẽ mất đi sứ mạng là người giữ gìn và duy trì hòa bình trên thế giới. Đầu tiên là ý kiến của hàng loạt các cố vấn, tiếp theo lính thủy đánh bộ, rồi các lực lượng của quân đội Mỹ tiến vào Việt Nam. Đó là cuộc chiến tại Việt Nam. Một cuộc chiến không có bên tuyên chiến, một cuộc chiến không có chiến tuyến và mục đích rõ ràng. Cuộc chiến chống lại kẻ thù không rõ mặt, một cuộc chiến đơn thuần. Hãy trả lời tôi đi. Vâng, tôi vẫn còn sống. Cho tôi biết anh tên là gì, anh sống ở thành phố nào? Tôi là Steve, sống ở Seattle, Washington. Seattle hả? Đẹp đấy, rất đẹp đấy. Bác sĩ, tôi đi ngủ được chưa? Đừng đi ngủ vội. Đại úy Frank Hickey, chúng tôi đã gặp một số tình huống nguy hiểm. Và đồng đội của tôi, một số bị giết, nhưng chúng tôi luôn thắng. Bọn tôi ở đây rất thành công, nhưng cho đến bây giờ nghĩ lại, chúng tôi không biết mình chiến thắng cái gì. Chúng tôi chiếm được một ngôi làng, nhưng ngày hôm sau lại phải di chuyển đến một nơi khác mà không bao giờ quay trở lại nơi đó. Đó là một cuộc chiến đã xóa nhòa đi ranh giới giữa bạn và thù. Lính Mỹ tới đâu cũng đốt sạch, giết sạch. Tôi thấy họ giết toàn dân lành mà chả thấy du kích du cờ gì hết. Trung sĩ Thomas Murphy, một đứa trẻ 8-9 tuổi cũng có thể giết chết một lính Mỹ một cách thanh thạo như một du kích 25-26 tuổi. Bọn trẻ ở Mỹ ở lứa tuổi này còn đang chơi mấy trò chơi của con nít, còn ở đây chúng đã biết hành động theo mục đích. Đó là cuộc chiến có gốc rễ sâu xa hơn cả những gì mà nhiều người Mỹ biết về nó. Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí của người đã chiến đấu ròng rã nhiều thập kỷ chống lại người Pháp, rồi người Mỹ và ngụy quyền Tây Sai. Tôi nghĩ nước nhà bao giờ cũng Tôi lúc nào cũng tin tưởng vào nước nhà, nhưng thay vì đưa con đi bảo vệ nước nhà, thì tôi đã đưa chúng vào chỗ chết.
Đó là cuộc chiến làm đảo lộn Nam Việt Nam, một cuộc chiến làm thay đổi cả những lính Mỹ tham chiến. Binh nhì George Cantorell, lính Mỹ thích hút thuốc lá của Việt Nam. Chỉ cần một gói bột giặt Thai là có thể đổi được một thùng thuốc lá tẩm thuốc phiện. Chỉ cần $10 là có thể mua được một lọ heroin. Ở đây lính Mỹ có mọi thứ. Đó là cuộc chiến đầu tiên được truyền hình. With uncensored battle reports flashed to the folks at home. What's the hardest part of it? Not knowing where they are, that's the worst. You lost any friends? Quite a few. We lost one the other day. The whole thing stinks, really. It was the first war Americans opposed in huge numbers. Đó là cuộc chiến đầu tiên mà đông đảo nhân dân Mỹ phản đối công khai và mạnh mẽ. The Vietnam War ended. Chiến tranh Việt Nam kết thúc khi quân giải phóng chiếm Sài Gòn. Cuộc chiến này cho đến bây giờ vẫn còn nhiều câu hỏi chưa có lời giải đáp. Tổng thống Reagan tháng 8 năm 1980. Giờ đây chúng ta nhận ra rằng những người con của chúng ta đã chiến đấu về một sự nghiệp cao cả. Chúng ta sẽ nói với họ rằng sẽ không bao giờ yêu cầu họ chiến đấu và hy sinh cho một cuộc chiến mà chính chúng ta, nước Mỹ, sợ rằng họ sẽ thất bại. Phải chăng cuộc chiến ở Việt Nam là sự nghiệp cao cả hay một cuộc phiêu lưu đáng nguyền rủa của người Mỹ? Câu hỏi này cho đến tận bây giờ vẫn còn lặp lại. Đối với người Mỹ, cuộc chiến này chưa bao giờ kết thúc. Và đối với Việt Nam, cuộc chiến này cũng chưa kết thúc. Đối với hàng trăm ngàn người Việt di tản khỏi Việt Nam khi chế độ ngụy quyền sụp đổ, hay đối với hàng triệu người đã nằm xuống tại những nơi chiến tranh đã đi qua, tất cả vẫn còn nguyên dấu tích của một cuộc chiến. Những tập phim này tái hiện lại những năm tháng đáng nhớ trong lịch sử nước Mỹ. Hai triệu rưỡi lính Mỹ tham chiến ở Việt Nam và 58.000 người trong số họ đã tử trận. Tại sao? Việt Nam thiên lịch sử truyền hình. Cội rễ của cuộc chiến. Cuộc chiến của Mỹ tại Việt Nam chỉ kéo dài 15 năm, còn người dân nước Việt đã phải chiến đấu chống giặc ngoại xâm từ 2.000 năm về trước. Trong nhiều thế kỷ, Việt Nam bị các triều đại phong kiến phương Bắc thôn tính và buộc phải tiếp nhận văn hóa và phong tục ngoại bang, nhưng họ không bao giờ khuất phục trước ách đô hộ. Người dân nước Việt ai ai cũng nhớ tới hai chị em Trưng Trắc Trưng Nhị, người đã lãnh đạo khởi nghĩa chống lại nhà Hán thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. Cuộc khởi nghĩa thất bại, nhưng hai bà Trưng
but được of a tôn long làm line anh of hùng. Vietnamese who fought foreign domination. Lịch sử chúng tôi từ thời vua Hùng đến thời bà Trưng, bà Triệu, thời của Chủ tịch Hồ Chí Minh là quãng lịch sử vô cùng vĩ đại. Lịch sử của những cuộc kháng chiến chống giặc ngoại xâm, người dân chúng tôi luôn luôn phấn đấu hết mình ở dựng nước và giữ nước. Nhân dân Việt Nam đã phải chiến đấu hàng nghìn năm để đánh đuổi giặc ngoại xâm phương Bắc và khai phá về phía Nam. Nước Việt mở mang nhanh đến mức sau đó các thế lực phong kiến trong nước cát cứ và gây nên nội chiến. Mặc dù có những mâu thuẫn bên trong, nhưng người Việt vẫn coi mình là một quốc gia, một dân tộc. Tuy nhiên, vì chia rẽ quá lớn, nên vào thế kỷ thứ 19, họ không đủ sức chống lại thực dân phương Tây. Khoảng năm 1860, thực dân Pháp đánh chiếm Gia Định, giáp Sài Gòn, sau đó thôn tính Trung và Bắc Việt Nam. Thế là vào năm 1885, một lần nữa Việt Nam lại rơi vào ách đô hộ. Vào cuối những năm 1800, Đông Dương do Pháp cai trị bao gồm Lào, Campuchia và Việt Nam, áp dụng biện pháp chia để trị. Thực dân Pháp chia Việt Nam thành Bắc Kỳ, Trung Kỳ và Nam Kỳ. Nhân dân Việt Nam liên tiếp vùng lên đấu tranh chống lại ách đô hộ của Pháp. Thực dân Pháp coi những người nổi dậy là giặc cỏ và cho binh lính đàn áp hòng bình định Việt Nam. Chúng xử tử công khai những người chống đối, chặt thủ cấp, chụp ảnh rồi đem in trên bưu thiếp cho lính Pháp, gửi về cho người yêu ở Paris cùng dòng chữ tặng em nụ hôn từ Hà Nội. Mãi 20 năm sau, thực dân Pháp mới dập tắt được những cuộc khởi nghĩa và tập trung khai thác, bóc lột, biến Việt Nam thành nơi nuôi dưỡng chủ nghĩa thực dân. Chúng dựng lên các nhà máy, bắt công nhân làm việc không nghỉ. Ở Bắc Kỳ, chúng bắt công nhân khai mỏ, còn ở Nam Kỳ, lập nên các đồn điền cà phê và cao su. Còn đa số dân là khổ. Đa số dân ở đây là khổ. Họ bị bóc lột tới tận xương tủy bởi các loại thuế khóa và lao động khổ sai. Họ phải làm việc từ mờ sáng đến tối mịt mà vẫn không đủ ăn. Nguồn công nhân rẻ mạt nơi đây đã làm giàu cho các công ty Pháp. Thực dân Pháp mỗi năm bỏ ra vài triệu franc gọi là tiền đầu tư cho thuộc địa. Nhưng những công ty Pháp như công ty cao su Michelin mỗi năm cũng thu về hàng triệu franc từ các công xưởng và đồn điền. Các bộ phim do Pháp làm lúc bấy giờ rêu rao khắp thế giới rằng công nhân Việt Nam được làm việc trong các nhà máy hiện đại của Pháp. Nhưng thực tế, điều này hoàn toàn trái ngược. Tại các đồn điền cao su, công nhân bị hành hạ cực khổ nên rất nhiều người trong số họ chết trẻ. Xác của họ chôn dưới gốc cao su làm phân bón. Trong những năm ác liệt này, phong trào khởi nghĩa hầu như tan rã. Nhân dân Việt Nam rên xiết dưới ách cai trị của thực dân Pháp. Nhưng cũng lúc bấy giờ, trào lưu Tây hóa bắt đầu du nhập vào Việt Nam. Văn hóa Pháp bắt đầu thâm nhập vào các thành phố lớn, mang theo thời trang và lối tư duy kiểu Tây. Các gia đình người Việt khá giả cho con đi học trường Tây. Đa phần, họ sau này đều trở thành lãnh tụ các phong trào chống Pháp.
Almost all of those who would lead the next resistance to the French were French educated. Among them was Ho Chi Trong Minh. số họ có Hồ Chí Minh. Ho Chi Minh's early Lúc years thiếu thời, were Hồ difficult Chí to Minh trace. là người rất He kín was đáo always và ít khi mysterious nói về about mình. himself, giving few interviews, and preferring in Sau later này, life to người present được himself gọi as là the Cụ Hồ. benevolent Uncle Ho. Ho was born Hồ about Chí Minh sinh năm 1890 as Nguyen 1890, Thap Thanh, tên the thật son là of an Nguyễn Tất official Thành, who resigned con của rather một than hương serve chức under đã the từ French. quan vì không chịu phục dịch As a cho young giặc Pháp. man, Ho left his Lúc còn country, trẻ, working as cụ a Hồ ship Chí Minh hand rời and Việt cook Nam in ra đi Marathon, tìm đường cứu Britain nước. and France. In September Cụ từng làm việc 1911, trên he một was in chiếc Marseille tàu and thủy sent a và request sau này to the làm đầu bếp Ministry of tại Commerce. Mỹ, Anh I và would like Pháp. to be useful to France, he wrote, in its dealings with my people. And he asked to be admitted to the Colonial Training School. He was told to apply elsewhere. In 1917, Năm Ho 1917, moved to Paris. Hồ Chí Minh tới He took the Paris pseudonym và Nguyễn Ái đổi Quốc, tên thành Nguyễn Ái joined Quốc the Patriot, và and bắt began đầu to vận động advocate for đòi Vietnam's độc lập independence. cho Việt Nam. He tried to plead his cause Nguyễn Ái at the Quốc Versailles tìm cách đưa vấn đề này vào nội dung thảo luận tại Hội nghị Versailles sau chiến tranh thế giới thứ nhất, nhưng không được chấp nhận. Tuy nhiên, tên tuổi Nguyễn Ái Quốc được nhiều người Việt Nam ở Pháp biết đến. They ran an investigation on this young potential troublemaker and dismissed him with the description, awkward looking, mouth constantly open and a stupid smile. In 1920, Năm 1920, Nguyễn Ái Quốc trở thành một trong những người sáng lập ra Đảng Cộng sản Pháp và là người Cộng sản Việt Nam đầu tiên. Sống ở Pháp, Hồ Chí Minh làm biên tập cho tờ báo Người Cùng Khổ và làm nhiếp ảnh cho một vài tờ báo khác. Người có nhiều bức họa về Việt Nam được đăng trên các tờ báo. Năm 1923, Hồ Chí Minh được cử sang bồi dưỡng ở Moscow, sau đó đến Trung Quốc. Bắt đầu từ đó, hoạt động của Hồ Chí Minh đi vào bí mật. Hồ Chí Minh đi rất nhiều nơi và tập hợp các thanh niên Việt Nam yêu nước lúc bấy giờ và lập nên Việt Nam Thanh niên Cách mạng Đồng Chí Hội. Trong rất nhiều năm sau đó, Hồ Chí Minh sang Đức, Trung Quốc, Thái Lan, Pháp và Liên Xô. On February 6, 1930, Ngày 6 tháng 2 năm 1930, những người chống Pháp tấn công trại lính ở Yên Bái và cùng ngày ở Hà Nội họ công phá một số bốt cảnh sát. Trang bị vũ khí của họ rất thô sơ, chủ yếu là thuốc súng, nên chỉ làm vỡ cửa kính. Tuy nhiên, cảnh sát lại rất hoang mang và tôi phải trấn an họ. Thực dân Pháp đàn áp cuộc khởi nghĩa trong 2 ngày, tống giam thủ lĩnh của phong trào, vốn là thành viên của Việt Nam Quốc dân Đảng. Hầu hết họ đều bị đem ra xử tử vào tháng 6 năm đó. Phong trào khởi nghĩa lan ra một số tỉnh khác, nhưng lần này dưới sự dìu dắt của Đảng Cộng sản Đông Dương. Nông dân biểu tình đòi ruộng đất, nạn đói lúc bấy giờ càng thúc giục các cuộc khởi nghĩa sớm nổ ra. Một năm sau khởi nghĩa ở Vinh nổ ra, khi đó hạn hán đang hoành hành, nông dân không đủ lương thực. Họ cử một đoàn đại biểu ra Hà Nội đòi bãi thuế trong thời gian hạn hán. Nhưng chính quyền Pháp lúc bấy giờ bác bỏ yêu sách này và đàn áp những người trong đoàn biểu tình. Đoàn biểu tình cứ vẫn là tiếp tục đi. Đoàn biểu tình cứ đi và đi mãi đến tận Bến Thủy. Thì người đầu tiên là treo cờ lên trên. Người đầu tiên treo cờ lên cột cờ ở ngã ba Bến Thủy. Thì bọn Tây ở trên nhà gác ở một nhà máy Sifa bắn xuống. Chúng bắn chết người treo cờ và sau đó bắn vào đoàn biểu tình.
Thousands of suspected communists were Năm đó, arrested Pháp that bắt year. hàng ngàn người bị tình nghi là cộng sản và gần 100 cán bộ cách mạng Chinese bị đem Communist ra Party tử hình. was virtually destroyed. Thì năm đó là năm Đảng ra đời năm 1930 thì năm 31, Pháp nó khủng bố. Trong những người cách mạng đó có anh tôi. Nó cho là anh tôi tham gia phong trào đó. Anh tôi đi treo cờ đảng, cờ búa liềm. Và nó bắt anh tôi đi và bắt rất nhiều nông dân mà tôi thấy họ từ nhỏ đến lớn chỉ lo làm ăn, chứ họ không làm gì nên tội cả. họ không có làm cái gì nên tội cả. Nó đẩy chúng tôi xuống hầm tối. Trên nhà, chúng cho lính gác. Nếu có động, chúng cho lính bắn xuống. Lúc bấy giờ tôi đã bị chúng giam cùng đồng chí Phạm Văn Đồng. Đồng chí Phạm Văn Đồng biết nói tiếng Pháp, thấy chúng nó nói bậy, đồng chí Phạm Văn Đồng mới phản ứng, nói với chúng bằng tiếng Pháp. Nhà tù là nơi trường học, nơi rèn luyện phẩm chất cho các chiến sĩ cách mạng. Thực dân Pháp lúc đó nghĩ rằng chúng đã bình định xong Việt Nam. Chúng đưa Khải Định lên ngôi hoàng đế và đưa Bảo Đại sang học bên Pháp. His son, Bảo Đại, was sent to France for his education. Bảo Đại sống tại Pháp hơn 10 năm, nổi tiếng là tay bợm rượu và trắc táng. Sau khi Khải Định qua đời, Bảo Đại được Pháp đưa lên ngôi, nhưng thực chất chỉ là bù nhìn làm tay sai cho chúng. Thực dân Pháp bấy giờ rất tự hào vì chiếm được nhiều thuộc địa. Tờ báo Part đăng bản tổng kết thành tích, trong đó có đoạn viết: người Pháp đã khai hóa văn minh cho mảnh đất cùng cực và đầy dẫy những sự thù địch này và đem lại hòa bình, việc làm, sự thịnh vượng và niềm vui. Người Pháp ngưỡng mộ và tôn trọng sự đa dạng của các nền văn minh. La France admet comme légitime et heureuse la diversité des civilisations qu'elle respecte. Bất kỳ người Pháp nào đều là công dân của nước Đại Pháp. Các thuộc địa của Pháp là một phần quan trọng của nền kinh tế thế giới, một lực lượng năng động của nền văn minh Pháp và là một bằng chứng hùng hồn cho sự vĩ đại của nước Pháp. Năm 1940 đánh dấu sự kết thúc của sự vĩ đại của nước Pháp. Nhật Bản muốn thôn tính Trung Quốc nên ngăn chặn việc chuyên chở phương tiện chiến tranh qua Việt Nam. Tháng 6 năm 1940, tức là chỉ 3 ngày sau khi phát xít Đức thôn tính nước Pháp, Nhật Bản đòi quyền đổ quân vào Đông Dương. Trong khi chờ đợi chỉ thị từ Paris, chính quyền Pháp ở Đông Dương đầu hàng Nhật. Ông Charles Henry Bongfield, ngài toàn quyền lúc đó cho rằng nếu chỉ nhượng lại một số quyền cho Nhật mà vẫn duy trì được lãnh thổ của Pháp tại Đông Dương là giải pháp khôn ngoan và phù hợp với tình hình lúc bấy giờ. Nhưng trên thực tế, chỉ có hai cách lựa chọn. Hoặc là ký vào yêu sách của Nhật, hoặc là giao lại chính quyền cho Nhật. Theo thỏa thuận này, lính Nhật được quyền sử dụng các căn cứ không quân và các phương tiện chiến tranh khác tại Đông Dương. Nhật Bản cho phép bộ máy hành chính của Pháp tại Đông Dương tiếp tục điều hành các hoạt động dân sự, còn lính Nhật thì chuẩn bị thôn tính các nước khác. Hệ thống đường xá, bến cảng ở Đông Dương lúc bấy giờ trở nên hữu ích cho việc vận chuyển các phương tiện chiến tranh của Nhật.
Về phía chính quyền Pháp tại Đông Dương, To the French, sự the có mặt Japanese của quân đội Nhật presence brought few chỉ changes. mang lại một They were vài the sự only thay đổi. Europeans that the conquering Japanese left free throughout the war. Japan's arrival deeply impressed Người Việt the rất ấn tượng với việc người Nhật tới Việt Nam. Asians like Họ nghĩ themselves rằng had người châu overthrown Á có the thể lật đổ European thực dân phương Tây. for it was clear who was in charge. And to the United States, Còn đối với Japan's Mỹ, actions looked increasingly hoạt động của Đông Dương là nguy hiểm cho cục diện toàn cầu. pressured Japan by cutting supplies Tổng of thống Mỹ scrap Roosevelt gây sức ép với Nhật bằng việc ngưng cung cấp thép chế tạo máy bay và đe dọa cấm vận dầu lửa. Trong lần thương lượng với Nhật vào cuối tháng 11 năm 1941, Mỹ yêu cầu Nhật rút quân hoàn toàn khỏi Đông Dương. 10 days later, Chỉ 10 ngày sau đó, Nhật Bản tấn công Trân Châu Cảng. the Japanese swept down Và southern Asia. lính Nhật tiến thẳng sang Nam Á, thôn tính các nước thuộc địa của Anh, Mỹ và Hà Lan. Tuy vậy, Đông Dương chỉ là một phần nhỏ trong cục diện chiến tranh thế giới. of a world war. Ông Abbott Low Moffat, nhân viên Bộ Ngoại giao Mỹ. Đông Dương và các nước khác ở Nam Á chỉ là một phần nhỏ liên quan đến cuộc chiến. Tôi được bổ nhiệm làm vụ trưởng vụ Đông Nam Á tại Bộ Ngoại giao ngày 1 tháng 7 năm 1944. Trong suốt thời gian chiến tranh, tôi biết Tổng thống đã quyết định vấn đề Đông Dương sẽ nằm trong khuôn khổ một hiệp ước quốc tế. Indochina should be on international trusteeship after the war. He apparently had told a great many people this, that he did not want the French to go back, that they'd been there over 100 years, and the people of Indochina were worse off now than they were then. Roosevelt said different things to different Allied leaders. Tổng thống Roosevelt trình bày các quan điểm khác nhau với lãnh tụ các nước đồng minh. Các nước đồng minh nhóm họp nhiều lần và cuối cùng đưa ra tuyên bố là các nước Đông Dương có quyền lựa chọn chính phủ của mình. Thủ tướng Anh Churchill phản đối việc giải tán quân Pháp tại Đông Dương vì ông ta nhìn trước thấy sự đe dọa đối với thực dân Anh. Tướng de Gaulle, chỉ huy tối cao của quân đội Pháp tuyên bố Đông Dương vẫn sẽ là của Pháp. Tổng thống Roosevelt không đồng ý với quyết định này. Khi các nước đồng minh bàn về vấn đề kiểm soát quốc tế, thì Roosevelt đề nghị quân tưởng hoặc Pháp sẽ vào kiểm soát ở Đông Dương. Ông Abbott Low Moffat. Tổng thống lúc đó quyết định dựa vào vị thế của mình, nhưng theo tôi lúc đó có áp lực của một nước khác. Đối với Pháp, Pháp không muốn mất quyền kiểm soát của mình ở Đông Dương. Đến đầu năm 1945, Nhật hất cẳng Pháp và leo thang chiến tranh ở Đông Dương. Quân đồng minh ném bom xung quanh Sài Gòn, đe dọa quân Nhật. Ông Henri Bonfils, tướng de Gaulle nắm vững tình hình ở Đông Dương. Ông cho rằng Pháp chỉ có thể quay lại Đông Dương với vũ khí trong tay và tuyên chiến với Nhật. Nhật đã đoán trước được trận chiến này nên đã tước vũ khí quân Pháp ngày 9 tháng 3 năm 1945. Nhật đã hất cẳng Pháp, bắt giữ toàn bộ lính Pháp, chỉ trừ một số trốn thoát sang Trung Quốc. Thế là những nỗ lực phát triển thuộc địa của Pháp tại Đông Dương đã sôi hỏng bỏng không. French rule, saved at the expense of French pride in 1940, was destroyed.
To legitimize the coup, Để hợp pháp hóa Japanese vụ hất cẳng ambassador Pháp, made an offer đại sứ Nhật tại when Việt Nam Roosevelt lại died, mời Bảo Đại which ra spent chấp the war chính. years in Hue. He said to me, Ông đại yesterday, sứ nói với tôi rằng hôm qua we terminated French chúng sovereignty. tôi đã chấm dứt quyền kiểm soát của Pháp tại Việt Nam. And today, Japan Và is hôm nay happy to chúng bring tôi you rất your vinh dự independence. trao trả tự do cho đất nước We này. weighed the pros and the cons. What was this independence Ông worth? ta bảo tôi là vua thì không thể từ chối độc lập cho nước mình. The ministers told me, Your Majesty cannot refuse this independence, for independence has been a forbidden word for a century. The Japanese supported several Nhật Vietnamese Bản tìm cách mua chuộc một số tổ chức but Việt other Nam groups yêu were nước, both nhưng số còn lại anti-French and vẫn dương cao anti-Japanese. khẩu hiệu chống Pháp Nhật. The most important was the Viet Tổ Minh, chức gây được tiếng founded vang in nhất là 1941 Việt Minh do by Hồ Chí Minh Nguyen sáng Ai lập Quoc. năm He 1941. had returned to Vietnam after 30 years with a new name, Ho Chi Minh, meaning he who enlightens. Cái thơ kêu gọi của Bác Hồ đây, sau khi After the conference to Thơ establish kêu the gọi Viet của Minh, Chủ tịch Hồ Chí Minh sau hội nghị Việt Minh Uncle có ảnh hưởng Ho rất sent lớn. out a letter calling for the support of the population. Phong trào đấu tranh chống Pháp, Nhật trong cả nước lên rất mạnh, And it was this that rallied the entire country around the movement. nhất là khi các nơi biết cụ Hồ Chí Minh, tức là đồng chí Nguyễn Ái Quốc, And when people thì realized that rất Ho là Chi tin Minh tưởng vào phong was trào. actually Nguyen Ai Quoc, their trust in the movement was further established. tên Nguyễn Ái Quốc This was because the name Nguyen Ai Quoc had been widely known in the country. People knew that he was a great patriot. yêu nước lớn. Like Ho, many Viet Minh leaders Lực were lượng Việt Minh veterans of chủ the yếu old là những người Indo-Chinese yêu nước Communist chứ không Party. phải cộng sản. But the Viet Minh Họ lập during the nên war các was chiến khu, nationalist, huấn not luyện communist lực lượng, in program. tự trang bị vũ khí, It organized guerrilla phát bases, truyền đơn kêu gọi trained nông dân captains, đứng lên harassed kháng the chiến French chống and Pháp và Nhật. Japanese, and spread propaganda, urging the peasants to resist. Why did the Viet Minh fight? Xin Ngài cho biết tại sao Việt Minh lại chống Nhật, còn các phái dân tộc chủ nghĩa khác lại hợp tác với Nhật. Tôi xin lỗi, đây là I apologize. Tôi xin lỗi vì đây là một câu hỏi rất buồn cười. Ở chỗ là Nhật khi đó đã lật người Pháp, đã đô hộ đất nước chúng tôi, nên nhất định chúng tôi phải đánh Nhật. Đầu năm 1945, Việt Nam chịu nạn đói thảm khốc do lúa gạo đã bị Pháp Nhật vơ vét hết. Ước tính khoảng 2 triệu trong số 8 triệu người ở Bắc Kỳ đã chết vì đói. Thế tại sao nhân dân ta đến năm 45 lại bị cực khổ? Là vì thằng Pháp nó sang, nó bóc lột, rồi thằng Nhật nó sang, nó bóc lột. And now, on top of the French, the Japanese were exploiting us. Ông Henri Bonfil, kể từ ngày 9 tháng 8, bộ máy hành chính của chúng tôi ngừng hoạt động. Lương thực dự trữ lúc bấy giờ không đủ, phải chờ thu hoạch và chuyển từ Nam ra. Và tất nhiên, việc cứu trợ do người Pháp đảm nhận. Người Nhật chẳng quan tâm đến điều này. And it was, of course, the French administration that set up this supply, whereas the Japanese could not care less. It was not their business. So many people died. Dân chúng tôi chết đói khổ quá. I myself had to Bản thân tôi đã đi chôn 4 mạng người. And we did not have enough wood to make. Lúc bấy giờ không có ván mà chôn. Tôi bó cót cho họ. I had to wrap the 4 corpses I buried with hemp cloth. I buried 4 people in that graveyard over there. In this village, more Dân than chúng tôi ở 250 đây chết people hơn died of hunger. 250 người. Có gia đình chết không còn ai. I witnessed families in which every member died. Lên đến Hà Nội lúc bây giờ đó, chúng tôi tính giờ là vào khoảng độ
At that time, in our estimate, at least 40,000 Chúng tôi ước tính khoảng 4 starving vạn người food dân peasants nghèo arrived đói in từ các Hanoi tỉnh lên Hà Nội xin ăn. to beg for food and to wait for handout, for alms. Pháp thì nó không tổ chức. The French did not Pháp organize thì any hunger nó không tổ chức cứu đói cho nhân dân. and the Japanese specifically Nhật forbade cũng us không to tổ carry chức out cứu any đói. hunger relief effort of our own. Là ở các phố thì bà con là bới những các cái đống People rác. dug into the garbage. Ở các phố, bà con bới find rác any tìm tất cả edible những thứ gì có thể ăn được, They also ate rồi rats, sau đó đến bắt chuột mà ăn, Nhưng mà cũng but this không was not mà enough to vẫn keep không them sống alive. được. Chúng tôi buổi sáng ra ở những phố đông người, mở cửa ra nhà. Every morning when we Ở opened những our phố đông door, người, we buổi saw sáng 5 mở to cửa ra 7 thấy corpses. 5 đến 7 cái xác nằm chết cóng từ ban đêm. Nằm chết cống lúc ban đêm. The Viet Minh organized the peasants Việt Minh to tổ seize chức rice stocks cướp kho gạo and Nhật gained cứu đói cho tremendous dân, prestige. gây được tiếng vang lớn. This peasant support gave them a political edge they never lost. Tổng thống Roosevelt ngày 1 tháng 3 năm 1945. Còn một quãng đường dài và đầy chông gai mới tới Tokyo. Còn xa hơn, đường đến Berlin rất nhiều. Chiến thắng phát xít Đức không có nghĩa là cuộc chiến chống Nhật đã kết thúc. As the war in Europe drew to a close, Khi cuộc chiến tại châu Âu gần kết thúc, cũng là lúc quân đồng minh quan tâm tới châu Á one of the và tới pressing cuộc chiến chống Nhật. The Viet Minh believed Khi the đó, United những tin tức States tình báo rất supporting cần. the rights of oppressed Việt Minh tin tưởng quân đồng minh sẽ ủng hộ gave quyền them lợi allies của các dân tộc information about bị áp Japanese bức. troop movements. Họ cung cấp những tin tức về So hoạt the động của Americans quân Nhật, turned to the Viet Minh. và lúc này người Mỹ giúp đỡ Việt Minh và lãnh tụ Hồ Chí Minh. Ông Abbott Lâu Moffat. Tôi chỉ biết Hồ Chí Minh là người yêu nước, lãnh tụ phong trào yêu nước của nhân dân Việt Nam. Khi Hồ Chí Minh thông báo với OSS về tình hình quân Nhật và cứu hộ những phi công quân đồng minh bị bắn rơi lạc trong rừng. Ho Chi Minh began his very helpful operation of rescuing downed flyers who had come in, fallen in the jungle. Ông Archimit Patti, nhân viên OSS. Lần đầu tiên tôi gặp Hồ Chí Minh tại khu vực biên giới giáp với Trung Quốc vào những ngày cuối tháng 4 năm 1945. Tôi thấy Hồ Chí Minh là người rất hiểu biết và lịch thiệp. Chúng tôi nói chuyện rất lâu về tình hình chung ở Đông Dương và trên phạm vi toàn cầu. Ông Abbott Lâu Moffat. Chúng tôi biết Hồ Chí Minh là người cộng sản, nhưng theo tôi, bất cứ ai đã từng gặp và nói chuyện với Hồ Chí Minh đều có chung một cảm nghĩ rằng Hồ Chí Minh trước tiên là một người yêu nước, sau đó mới đến là một người cộng sản. Hồ Chí Minh luôn tìm cách giành lại độc lập cho dân tộc mình. Then he thought probably the best thing for them was the communist type of government. But he was a nationalist first and foremost. The Viet Minh agreed to Việt help. Minh đồng ý giúp quân đồng minh. Major Patty sent a training Thiếu tá group Patti to deal cử with một đội some huấn of luyện the tới miền mountain núi phía Bắc Việt Nam. Ông Archimit Patti, đội huấn luyện đến nơi và tổ chức các lớp huấn luyện quân sự. Chúng tôi cùng tướng Giáp chọn 200 người trong số 500 người đăng ký tham gia. Trong vòng 4 tuần lễ, chúng tôi huấn luyện họ cách sử dụng vũ khí tự động, phá hủy hàng rào thép gai, cách xâm nhập và rút lui khỏi khu vực nguy hiểm. Lần đầu tiên, tôi được tận mắt nhìn thấy Việt Minh. Họ là những người yêu nước, còn rất trẻ, sẵn sàng hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giành độc lập. Trước khi những người lính này kịp chứng tỏ bản lĩnh của mình, thì chiến tranh thế giới 2 đã kết thúc. Sự sụp đổ bất ngờ của phát xít Nhật làm nhiều người ở Đông Dương ngạc nhiên, nhưng Việt Minh đã chuẩn bị sẵn để phát động cách mạng tháng 8, tuyên bố nước Việt Nam độc lập và tiến về Hà Nội.
Hồ Chí Minh lập chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, trong đó có một số thành viên của các tổ chức yêu nước khác. Lực lượng OSS của Mỹ lúc này vẫn tiếp sức Việt Minh. Still with the Viet Minh, and perhaps reinforcing the idea of American support, was the OSS. Ông Archimede Patty. 2 hay 3 ngày sau khi chúng tôi gặp nhau, Hồ Chí Minh có hẹn tôi đến gặp ông. Ông nói tôi có cái này muốn cho ngài xem. Đó chính là dự thảo tuyên ngôn độc lập mà Hồ Chí Minh đọc mấy ngày sau đó. Tuyên ngôn viết bằng tiếng Việt nên tôi không đọc được, nhưng tôi rất ngạc nhiên khi nghe dịch lại thấy có đoạn trích từ tuyên ngôn độc lập của nước Mỹ nói về tự do, quyền được sống và mưu cầu hạnh phúc. Lúc đó tôi không tin nổi vào tai mình nữa. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, trên chiến hạm Missouri của Mỹ đậu tại vịnh Tokyo, Nhật Bản đã chính thức đầu hàng. Cũng ngày này, Việt Nam tổ chức lễ tuyên ngôn độc lập đánh dấu sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Tại quảng trường Ba Đình, Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn, trong đó có đoạn mọi người sinh ra đều có quyền bình đẳng. Vì vậy đó, đến khi mà Hồ Chủ tịch lên lễ đài đó, Vì vậy, đến khi Hồ Chủ tịch lên lễ đài, bắt đầu cử quốc ca là giây phút cảm động nhất. Lần đầu tiên, quốc ca Việt Nam vang lên trong một ngày lễ chính thức. Thế rồi, Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập. Đang đọc, bác dừng lại một lúc rồi hỏi, đồng bào có nghe tôi nói gì không? Câu ấy nó đi vào lòng quần chúng nhân dân. Tất cả đồng bào trong một phút im lặng. Thưa có. Có thể nói không phải chỉ có hô bằng miệng, mà bằng cả trái tim của hơn 40 vạn người đứng xung quanh quảng trường. Khi bác đọc xong tuyên ngôn độc lập, thì có một chiếc máy bay nhỏ bay xung quanh quảng trường. Lúc đó đồng bào không biết máy bay gì, tưởng là máy bay Việt Nam. Nhưng khi máy bay bay là thấp mới nhìn thấy cờ Mỹ, thì đồng bào cũng rất vui. Ông Archimede Patty, nhân viên OSS, khi đó chúng tôi được lệnh không giúp Việt Nam nữa, vì lúc đó Việt Nam đã giành được độc lập bằng chính chủ nghĩa anh hùng cách mạng. Really, we had Ho Chi Minh, we had the Viet Minh, we had the Indochina question in our hands. Few American officials shared Major Patty's assessment. Appealed to President Harry Truman. Hồ Chí Minh viết thư cảm ơn Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là Harry Truman vì đã giúp đỡ Việt Minh, nhưng không nhận được thư phúc đáp. Truman mới nhậm chức được 4 tháng và chưa có thời gian để hoạch định chính sách cho Đông Dương. Ông Abbott Lâu Moffat, ở Bộ Ngoại giao có bộ phận phụ trách vấn đề Đông Dương, cả vụ Viễn Đông và vụ châu Âu của Bộ Ngoại giao đều muốn nước Pháp hồi phục ở châu Âu. Vụ châu Âu còn nói rằng, nếu muốn nước Pháp hồi phục, thì hãy cung cấp cho họ những gì họ muốn. We should go along with practically anything that the French wanted. Chúng tôi tại vụ châu Á nói rằng nếu làm như vậy thì sẽ làm căng thẳng thêm tình hình tại Đông Dương. Vì vậy, Mỹ đã không đưa ra chính sách nào.
The Allies had worked out a Quân đồng minh cuối compromise cùng to disarm the cũng đạt Japanese được một biện pháp thỏa hiệp above về vấn đề Pacific giải giáp parallel, quân đội the Nhật. Chinese would take the surrender of Japanese Từ vĩ troops. tuyến 17 về phía bắc, quân đội Tưởng sẽ giải giáp lính Nhật, còn về phía nam do quân Anh phụ trách. Lính Anh tới Sài Gòn vào đầu tháng 9. Thiếu tá Anh Philip Malin: chúng tôi từ Miến Điện đổ bộ lên Sài Gòn. Trước đó chúng tôi đã được thông báo về tình hình ở đây. Khi đến nơi chúng tôi thấy rất nhiều biểu ngữ, trong đó có dòng chữ viết bằng tiếng Anh. Hoan nghênh quân đội đồng minh. Tình hình rất yên ổn, nhưng sau này trở nên căng thẳng hơn nhiều. The local people who we came to know as the Annamites started digging up the road at night. You'd be driving along and suddenly a tree would drop in front of you. Chỉ huy quân Anh tướng Douglas Gracie là người thiếu đầu óc về chính trị. Ông ta được lệnh giải giáp quân Nhật, duy trì luật pháp và trật tự. Tướng Anh D.E. Taunton: tình thế lúc đó rất khó xử. Quân đội Nhật vẫn còn ở đó và đầy đủ vũ khí. Quân đội Pháp thì bị quân đội Nhật cầm tù. Chúng tôi có nhiệm vụ giải thoát lính Pháp. Quân Việt Minh thì kiểm soát các tòa nhà chính phủ. Tôi đã vượt qua được giây phút khó khăn nhất, tái vũ trang cho quân đội Pháp, giải giáp Việt Minh và quân Nhật. Tôi cho lính Nhật giữ lại một phần vũ khí. Mưu đồ của anh là tìm mọi cách phá chúng tôi dựng lại bọn Pháp. Theo như nhiệm vụ được giao, thì quân Anh đến đây để giải giáp 100.000 quân Nhật. Họ lại giải giáp chúng tôi, lấy vũ khí của lính Nhật, tái trang bị cho lính Pháp, để lính Pháp đánh lại chúng tôi. Tướng Anh D.E. Taunton: theo đúng nhiệm vụ, chúng tôi vào tước vũ khí quân đội Nhật. Đây là đội quân tinh nhuệ, nhưng lúc đó đã ở tư thế chuẩn bị đầu hàng. It was a bit odd to do it, I admit that, but it worked. Thế ông nghĩ gì về điều này? Ông có đồng ý như vậy không? Cá nhân tôi thấy điều tôi làm là đúng đắn, bởi vì tôi đã từng cộng tác với nhiều người Nhật. Và không có điều gì lắm trong vấn đề quân đội Nhật đầu hàng. Tôi cảm thấy tình hình khả quan hơn. Tôi nghĩ trong việc tái vũ trang lại quân Nhật để kiểm soát lại các vị trí then chốt hơn là để cho một số lính Pháp đang còn ngơ ngác làm việc đó, hay là để cho Việt Minh chiếm hoàn toàn lợi thế. Chúng tôi tạo điều kiện cho y đến để hoàn thành nhiệm vụ. Y đến đây với 2 tiểu đoàn lính Ấn Độ. Tôi đã giao trụ sở quân đoàn cho y và tạo điều kiện để người của y đi lại tự do. Nhưng y lại cấm chúng tôi không được đi lại vào ban đêm và áp đặt thiết quân luật, còn lính của y và lính Nhật lại được đi lại tự do. Sau đó tấn công chúng tôi vào ngày 23 tháng 9 năm 45. Tướng Anh Taunton: tôi còn nhớ ngày 22 tháng 9 năm 45, quân đội Pháp được chúng tôi hỗ trợ chiếm một số cứ điểm ở thành phố Sài Gòn một cách nhanh chóng và nhẹ nhàng. Quân của chúng tôi kiểm soát một số công sở, nhà băng và bưu điện. Tối hôm đó tình hình vẫn còn yên tĩnh, cả đêm vẫn yên tĩnh, nhưng đến sáng hôm sau thì tình hình đã thay đổi. Chiến sự đã bùng nổ, lính Pháp đã nổ súng và gây chiến với Việt Minh.
Sau ngày đảo chính, quân Pháp trước bị quân Nhật cầm tù này đã nổ súng bắn giết người Việt. Despite the violence, General Gracie and his men had no doubts that legitimate government had returned to Saigon. Thiếu tá Philip Malins, hiển nhiên là ông ta không có nhiệm vụ chuyển giao Đông Dương cho bất kỳ ai ngoài người Pháp. Ông ta đã được giao mệnh lệnh này. Tướng Anh Thornton, tôi không để bất kỳ binh lính nào giúp lính Pháp giành quyền kiểm soát trừ khi lính Pháp tự làm điều này. Nhưng tôi cũng không trao quyền kiểm soát cho Việt Minh. Ông Abbot Lo Moffat, đó là hành động cuối cùng để khôi phục chính quyền của Pháp ở Đông Dương. Theo tôi, sư đoàn Anh Ấn đã im lặng và không hành động gì hết. Chúng tôi lúc đó không làm được gì, chỉ biết đứng nhìn. Mỹ lúc đó đã theo dõi chặt chẽ các diễn biến ở Sài Gòn thông qua các sĩ quan OSS của họ. Một trong số đó là đại tá Peter Duyé tìm cách tiếp xúc với tướng Pháp Sedin và tướng Anh Gracie. Là biết chúng tôi quan hệ với Mỹ thế này đó, thì biết chúng tôi quan hệ với Mỹ, Gracie lúc đó có mặt dưới bộ cánh quân đồng minh, rất phẫn nộ, căm tức, bực bội. Tuy chưa nói ra nhưng rõ ràng tìm cách chống lại hoạt động của Dewey. Tướng Thornton, đại tá Dewey thuộc lực lượng OSS của Mỹ đã dính vào chuyện này với tư cách cá nhân. Ông ta tự coi mình là thành viên của Ủy ban Kiểm soát. Mọi người đều rất ngạc nhiên khi thấy đại tá Dewey tự làm việc theo ý của ông ta. Quan hệ giữa các thành viên của OSS và các sĩ quan của tướng Anh Gracie trở nên xấu đi khi xảy ra mâu thuẫn xung quanh việc ai có quyền treo cờ trên ô tô. Gracie yêu cầu và ra lệnh cho Dewey rời khỏi Sài Gòn. Ngày 26 tháng 9, đại tá Dewey cùng đại úy Blueshell xin ý kiến của nguyên soái chỉ huy vùng Thái Bình Dương, ông Herbert Blueshell. Chúng tôi lúc đó đứng vào tình thế hết sức khó khăn và phải có quyết định của cấp trên để tìm ra một lối thoát. Quả là tiến thoái lưỡng nan, nhưng quả là cần quân đội bên cạnh chính quyền ở Sài Gòn. Sau đó, chúng tôi tiến hành một số cuộc tiếp xúc với quân đội Anh và quân đội Pháp. Trong khi chúng tôi gặp đại diện quân đội Pháp thì có tiếng súng nổ và một số lính Pháp xông vào đánh Dewey. At that point, machine gun opened fire, and the burst hit Peter Dewey right in the head, back of the head. It looked like part of the lower jaw was. Họ đánh ông ta vỡ hàm, ngã vật sang một bên rồi lại tiếp tục đánh. Tôi không hiểu tại sao họ lại không đánh tôi. Có lẽ là điều may mắn tình cờ. Đại tá Dewey là người Mỹ đầu tiên bị giết ở Việt Nam.